Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không còn là Mỹ Nam Giang trực thụ từng làm điên đảo trái tim hàng triệu cô gái khắp châu Á, giờ đây ở tuổi 37, Trịnh Nguyên Sướng đã trưởng thành, chững chạc với vẻ ngoài đầy phong độ ở lứa U40. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trịnh Nguyên Sướng đã từng là chàng trai trong mộng của không biết bao nhiêu cô gái mới lớn khi vào vai thiên tài Giang trực thụ trong siêu phẩm Thơ Ngây năm nào. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sau 14 năm, đường nét Mỹ Nam trên gương mặt Trịnh Nguyên Sướng đã được thay thế bằng nét dạn dày từng trải của người đàn ông ngấp nghé ngưỡng 40. Dẫu vậy, người hâm mộ vẫn không ngừng thổn thức mỗi khi chàng lãng tử một thời của màn ảnh nhỏ xứ đài này xuất hiện giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nhân dịp sinh nhật lần thứ 37, 19 tháng 6 năm 1982 đến ngày 19 tháng 6 năm 2019, cùng nhìn lại những dấu mốc đáng nhớ trong sự nghiệp của người mẫu kiêm diễn viên Trịnh Nguyên Sướng nhé. Chàng lãng tử của màn ảnh nhỏ Đài Loan Trịnh Nguyên Sướng sinh ngày 19 tháng 6 năm 1982 tại Đài Trung, Đài Loan, giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Từ nhỏ, anh đã sở hữu chiều cao nổi trội và gương mặt thư sinh nhưng lại không hứng thú mấy chuyện học hành. Trưởng thành hơn một chút, anh quyết định cuộc sống tự lập cũng như nhẹ bớt gánh nặng áo cơm cho gia đình nên đã khăn gói lên Đài Loan tìm việc. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Ban đầu, Trịnh Nguyên Sướng phải bán áo dạo rất vất vả để trang trải cuộc sống. Nhưng may mắn, với gương mặt điển trai cùng vóc dáng cao ráo 1m88, anh đã được dẫn dắt đến với nghề người mẫu. Bạn đang nghe giọng đọc phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vận may liên tiếp đến với Trịnh Nguyên Sướng, tên tuổi của anh trong làng mốt lúc bấy giờ phủ sóng rộng khắp khi anh được mời tham gia đóng các CF với giá trị hợp đồng béo bở. Trịnh Nguyên Sướng sở hữu vẻ ngoài điển trai, chiều cao 1m88, nổi bật, từng gắn bó với nghề người mẫu trước khi lấn sân diễn xuất. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Năm 2003, Trịnh Nguyên Sướng tham gia phim ảnh lần đầu Hoa hồng tình yêu, Thero, cùng với hai người mẫu nam khác là Lục Minh Quân và Huỳnh Chí Vĩ. Phim gây được tiếng vang giúp Trịnh Nguyên Sướng trở thành gương mặt triển vọng. Anh nhận được không ít hợp đồng đóng phim sau vai diễn trong Hoa hồng tình yêu. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cơ thủ Bia cũng là dự án Trịnh Nguyên Sướng thể hiện sự phức tạp của nhân vật một cách đáng khen. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng phải đến Thơ Ngây được chuyển thể từ truyện tranh Itayura Nakid, một series manga của tác giả Nhật Bản Taya Kouro và đóng cặp với Lâm Y Thần. Trịnh Nguyên Sướng mới một bước thành sao hạng A của làng giải trí xứ Đài. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong phim, hình tượng Giang trực thụ lạnh lùng với chỉ số IQ 200 được Trịnh Nguyên Sướng lột tả xuất sắc đến mức hàng triệu cô gái khắp châu Á đã phải lòng. Nam diễn viên giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khán giả còn ra sức gán ghép Trịnh Nguyên Sướng với bạn diễn vì hai người quá đẹp đôi từ trên phim lẫn ngoài đời thực. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhưng đáng tiếc, Lâm Y Thần đã sớm trở thành vợ người trong khi Trịnh Nguyên Sướng thì chưa nghĩ đến chuyện kết hôn. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trịnh Nguyên Sướng, Lâm Y Thần trở thành thần tượng khắp châu Á khi đóng cặp trong Thơ Ngây 2005, giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vai diễn thiên tài Giang trực thụ một mặt giúp tên tuổi Trịnh Nguyên Sướng vụt sáng thành sao hạng A, nhưng mặt khác lại trở thành cái bóng quá lớn mà nam diễn viên mãi không thể vượt qua được. Bản quyền của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dù sự nghiệp diễn xuất của anh sau Thơ Ngây là không hề ít ỏi, thậm chí Trịnh Nguyên Sướng còn đến Trung Quốc để đóng phim nhằm mở rộng thị trường, nhưng các dự án đều không ăn khách.
Nhưng, nói đi vẫn phải nói lại, dù các vai diễn không thể vượt qua được cái bóng năm xưa nhưng Trịnh Nguyên Sướng với vẻ ngoài điển trai, tính cách chăm chỉ vẫn là cái tên được khán giả yêu mến. Sau nhiều năm gia nhập showbiz, sứ đài giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư trung tâm không gian mạng Viettel. Sự nghiệp diễn xuất của Trịnh Nguyên Sướng vẫn tiếp tục dù anh không thể vượt nổi cái bóng quá lớn mà vai diễn Giang Trực Thụ để lại. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Ở độ tuổi U40, Trịnh Nguyên Sướng vẫn giữ được vẻ ngoài phong độ dù đường nét Mỹ Nam đã mất đi ít nhiều. Đời tư rối ren, mập mờ, chuyện giới tính trái với sự nghiệp. Chuyện đời tư của Trịnh Nguyên Sướng luôn là dấu chấm hỏi to đùng đối với những người hâm mộ anh. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Trong suốt những năm hoạt động nghệ thuật, công chúng chưa bao giờ nghe Trịnh Nguyên Sướng đề cập đến chuyện tình cảm giọng đọc cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Nhưng tin đồn về giới tính của anh là không hề ít. Vừa qua, đoạn nhật ký được cho là của Trịnh Nguyên Sướng từ năm 2006 khiến dân tình hoang mang khi viết cho Hạ Quân Tường. Ngày 30 tháng 1 năm 2006, đêm nay lại chịu không được mà gọi điện thoại cho Tiểu Mỹ, Hạ Quân Tường. Rồi, tôi thật bị ổi, tức chết tôi rồi. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Nhưng tôi vẫn phải giả vờ rằng không có chuyện gì xảy ra cả. Cậu ấy còn dùng cả chiêu bài quan tâm hoặc chăm sóc làm tin tôi mềm nhũn rồi. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của trung tâm không gian mạng Viettel. Tôi đúng là vô dụng, có thể là do lòng dạ tôi quá sâu, vẫn hy vọng có thể lưu giữ lại vị trí thuộc về cậu ấy. Và 2h sáng, tôi vẫn như thằng ngớ ngẩn ngồi đợi điện thoại của cậu ấy. Công chúng lần nữa tranh cãi về giới tính thực sự của chàng Giang Trực Thụ, bản quyền của trung tâm không gian mạng Viettel. Nhưng quản lý của nam diễn viên ra sức phủ nhận kịch liệt. Trịnh Nguyên Sướng, Hạ Quân Tường vướng tin đồn yêu đồng tính. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của trung tâm không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Năm 2016, những hình ảnh Trịnh Nguyên Sướng có hành vi nắm tay, ôm eo, nắm cằm và thậm chí là hôn vai mẫu nam có vợ khiến dân tình sục sôi. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của trung tâm không gian mạng Viettel. Dẫu bằng chứng rành ra đó nhưng phía nam diễn viên vẫn chống chế cho đó là tình bằng hữu hết sức thông thường. Một lần nữa, giới tính của Trịnh Nguyên Sướng lại bị mổ xe khi hình ảnh anh quàng vai ôm ấp mẫu nam có vợ được tung ra. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của trung tâm không gian mạng Viettel. Không lên tiếng về tin đồn mập mờ giới tính nhưng từ năm 2009, Trịnh Nguyên Sướng đã vướng nghi vấn hẹn hò. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Nhiều người hâm mộ bắt gặp anh đi cùng cô gái lạ. Nhưng dân tình thậm chí còn sốc hơn cả việc anh thực sự có là người đồng tình đi chăng nữa. Đó là việc ngoại hình của người được cho là bạn gái nam diễn viên khá manly. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của trung tâm không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ trung tâm không gian mạng Viettel. Cô gái được cho là người yêu của chàng Giang Trực Thụ. Vẻ ngoài của cô gái nghi vấn là người yêu của Trịnh Nguyên Sướng gây hoang mang cho người hâm mộ. Không đáp lại bất kỳ nghi vấn nào từ người hâm mộ, Trịnh Nguyên Sướng thoải mái với cuộc sống hiện tại của mình. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư trung tâm không gian mạng Viettel. Anh đóng phim, đi du lịch, tự thưởng và tự chúc mừng sinh nhật hàng năm theo cách bình dị nhất. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Hiện tại, Trịnh Nguyên Sướng vẫn là quý ông cực phẩm chưa vội tính chuyện kết hôn. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi trung tâm không gian mạng Viettel. Ở tuổi 37, dù thời gian có để lại những vết hằn trên gương mặt Trịnh Nguyên Sướng thì đường nét điển trai vẫn không thể nào mất đi được.
Sự nghiệp diễn xuất của nam diễn viên vẫn được tiếp nối bằng những dự án dài hơi, thù lao của anh vẫn cao ngất ngưỡng đủ để giúp anh có cuộc sống thoải mái, nhàn hạ dù đã không còn ở đỉnh cao danh vọng như cách đây 14 năm. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đời tư của Trịnh Nguyên Sướng luôn là dấu hỏi lớn đối với những người yêu mến anh. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vì kín tiếng, nên trong suốt thời gian hoạt động nghệ thuật, nam diễn viên thường vấp phải những tin đồn nghi ngờ giới tính. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thậm chí việc anh có gắn bó với người phụ nữ hơn tuổi, kém sắc cũng không phải việc quá to tát, nhưng người hâm mộ luôn phản ứng thái quá trước mọi thứ tin đồn về anh. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bù lại, Trịnh Nguyên Sướng dường như chẳng mấy quan tâm đến những gì dư luận đặt ra. Anh cứ sống cuộc đời lãng tử, phiêu lưu những vùng đất xinh đẹp và chia sẻ khoảnh khắc với những người yêu mến anh. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Với anh, bấy nhiêu là quá đủ. Một lần nữa chúc mừng sinh nhật lần thứ 37 của chàng lãng tử màn ảnh nhỏ xứ đài, Trịnh Nguyên Sướng. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel.